Bạn đã cần tìm những âm thanh viral như thế này. Cái gì vậy bà nội? Trời ơi, cứu tôi. Đây là một trang web chứa toàn bộ những âm thanh viral trên các nền tảng mạng xã hội, mà nó còn free luôn. Sau khi truy cập vào trong web, các bạn hãy nghe thử những cái âm thanh nào phù hợp với lại video của mình. Ôi trời ơi. Sau đó các bạn hãy bấm vào nút chia sẻ và thêm vào các kết. Như vậy là các bạn đã làm xong rồi. Chúc các bạn ứng dụng thành công nhé.